Xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu một chút về đơn vị SH, một trong số những đơn vị được buff trong cái bản cập nhật 9.1 vừa qua. Thì cái thông tin cơ bản anh em có thể kiểm tra ở trong phần cẩm nang. Chúng ta có thêm một dòng thuộc tính mới của đơn vị SH, đó là nhận được ít hơn 50% sát thương sĩ quan. Trong video clip này chúng ta sẽ cùng đi tính toán xem giá trị 50% này nó được tính như thế nào và phần trăm giảm nó có đáng giá hay không. Và cái bài này thì nó cũng hơi nâng cao một chút, cho nên anh em cố gắng theo dõi và có thể pause lại cái video và chúng ta sẽ ngẫm một chút để xem cái công thức của mình nó tính đúng hay sai. Và tính một cách tương đối thì anh em cũng có thể rút ra một cái bài học cho đơn vị SH của anh em, hoặc là các đơn vị gây ra được lượng hỏa lực lên SH của đối phương, xem là nó được giảm như thế nào. Ok, xem phần tiếp theo nhé. Rồi, như vậy là chúng ta đã được xem qua 3 bài kiểm thử về khả năng chống chịu của đơn vị SH. Đối với trường hợp đầu tiên, hai sĩ quan của mình không học bất cứ một kỹ năng giảm sát thương kỹ năng sĩ quan nào khác thì đơn vị này chỉ tồn tại được 59 giây và đơn vị pháo binh có thể gây ra được lượng sát thương là 82,7 triệu sát thương kỹ năng sĩ quan. Trường hợp thứ hai là mình có học thêm trừ 30% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng Nguyễn Thu Sương thì đơn vị SH này đã chống chịu được lâu hơn, là sống được 1 phút 4 giây.
và đơn vị pháo binh của địch mới chỉ gây ra được 72,1 triệu sát thương kỹ năng sĩ quan thôi. Và trong trường hợp thứ ba thì mình học thêm kỹ năng giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của chúa tể trật tự đi 30% nữa. Tổng lượng kỹ năng sát thương kỹ năng sĩ quan có thể giảm được là trừ đi 140%. Đấy, bao gồm là trừ 50% của bản thân đơn vị SH rồi. Thì cái lượng hỏa lực mà đơn vị pháo binh gây ra mới chỉ dừng lại ở 71 triệu sát thương. Và đơn vị SH của mình có thể tồn tại được 1 phút 8 giây. Đến đây thì nó có một chút mâu thuẫn là 30% sát thương kỹ năng sĩ quan được giảm đi, mà cái phần hệ số sát thương cuối cùng mình nhận được nó lại không chênh lệch nhau là nhiều. Và đến đây thì mình thấy có một chút vấn đề về cái bài test của mình, và mình đã thực hiện test lại một trường hợp khác là để cho đơn vị SH này nó được sống và mình chỉ cần tính được sát thương kỹ năng sĩ quan thôi. Đó, thì với cái trường hợp test thứ hai này thì các bạn có thể nhìn thấy ngay là sự chênh lệch về các phần giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của các skill mà hai đơn vị sĩ quan của mình học được. Thông qua một số phép tính cơ bản thì chúng ta có thể thấy ngay là với 30% sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm đi thì nó tương đương với 0,82 triệu hỏa lực. Trong khi đó chúng ta lấy 30% nhân với cái hệ số hỏa lực gốc của một đơn vị khi chúng ta xem trong kho xe thì nó cũng ra một kết quả xấp xỉ gần tương đương. Như vậy là để tính toán một công thức đơn giản là chúng ta có thể lấy giá trị phần trăm sát thương kỹ năng sĩ quan bị giảm đi nhân với chỉ số hỏa lực của đơn vị pháo, là chúng ta có thể tính ra được cái lượng sát thương mà đơn vị SH của mình phải hứng chịu. Ok, thì cái công thức này có lẽ cần phải test thêm, thì anh em cũng có thể tự mình thực hiện các bài test khác nếu như chúng ta có điều kiện thêm. Rồi, còn bây giờ clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.